Cháu đã 6 tuổi nhưng vẫn chưa biết nói. Nhưng chị dâu lại bảo đó là quý nhân trì hoãn. Tôi nghi ngờ đó là dấu hiệu của tự kỷ, nên khuyên chị dâu sớm đưa cháu đi kiểm tra. Nếu không, khi lớn lên sẽ khó hòa nhập xã hội. Sau này, tôi giúp cháu học tập, giúp cháu thi đậu một trường đại học bình thường. Thế nhưng chị dâu lại rất không hài lòng. Ba còn nói với cháu, con vốn là thần đồng, có thể dễ dàng vào được Đại học Thanh Hoa, nhưng bị cô dạy dỗ đến ngu đi. Giờ chỉ có thể học một trường đại học hạng 2. Cháu trai, vì nghĩ mình bị thiệt thòi trí tuệ, nên đã ghét tôi. Một lần, cháu đẩy tôi ngã xuống ban công. Khi mở mắt ra, tôi trở về thời điểm cháu học mẫu giáo, ngày diễn văn nghệ của trường. Trên sân khấu đỏ rực, các bạn nhỏ đang nắm tay nhau hát múa vui vẻ. Chỉ có cháu trai Diệu Tổ của tôi ngồi co ro ở góc, không chịu di chuyển, khác hẳn với bầu không khí vui tươi này. Lúc này, cô giáo tốt bụng tiến lại khuyên cháu, nhưng cháu bỗng trở nên kích động. Đột nhiên cắn cô giáo ngã xuống. Phụ huynh dưới khán đài thì xì xào bàn tán. Họ nhìn về phía chị dâu, người ngồi hàng ghế đầu. Nhưng chị dâu lại cười ha hả, con trai tôi thật giỏi. Đúng là một hiệp sĩ nhỏ dũng cảm. Còn tôi đỡ cô giáo dậy. Cô giáo không giận dữ, thay vào đó nhắc nhở chị dâu, triệu chứng của bé có vẻ giống tự kỷ, nên đưa bé đến bệnh viện kiểm tra sớm. Nhưng chị dâu lại tức giận mắng, con tôi rất thông minh. Nó chỉ không thích nói chuyện thôi. Những tiết mục múa đơn giản như ở mẫu giáo, nó đâu thèm tham gia làm gì. Bạn cố tình gây sự vì Diệu Tổ đấy bạn phải không? Nói xong, bà quay sang tôi, Từ từ, bạn không học sinh học y dược sao? Bạn nói xem, có đúng không? Nghe câu hỏi quen thuộc này, tôi chợt nhận ra mình đã tái sinh. Triệu chứng của Diệu Tổ thực sự phù hợp với tự kỷ, cần được can thiệp điều trị sớm. Nhưng nhớ lại bi kịch kiếp trước, tôi mỉm cười, Diệu Tổ chắc chắn không phải người bình thường, tương lai nhất định sẽ thi đậu Đại học Thanh Hoa. Chị dâu nghe xong tỏ ra hài lòng. Bà tự hào nhìn quanh mọi người. Nghe thấy chưa? Con trai tôi, Diệu Tổ nhà tôi, là đứa trẻ thông minh nhất. Tất cả các bạn đều ghen tị với nó. Còn tôi chỉ lạnh lùng trong lòng. Ta muốn xem kiếp này Diệu Tổ sẽ ra sao. Thời gian dần trôi qua, hành sáu của cháu ngày càng bất thường. Vì không hoàn thành bài tập, chị dâu liên tục bị giáo viên gọi điện nhắc nhở. Một hôm, sau khi cúp máy, bà cáu kỉnh phàn nàn, cái gì mà thầy cô phá đám. Con dám giao bài tập về nhà nữa chứ? Hiện nay ở nước ngoài đang thịnh hành giáo dục hạnh phúc, không cần phải làm bài tập. Mẹ tôi cũng hỏi tôi, từ từ, con học giỏi như vậy, có thể giúp Diệu Tổ cùng làm bài tập không? Dạy dỗ nó một chút nhé. Kiếp trước, tôi đã vất vả dạy kèm cho Diệu Tổ. Cuối cùng lại bị chị dâu trách móc. Vì thế, lần này tôi sẽ không lặp lại sai lầm. Tôi nảy ra một kế hoạch, tìm một thầy phong thủy giả đến nhà xem xét. Thầy giả này nói với mẹ tôi, con gái bà có mệnh khắc, khắc các cậu bé gần gũi. Bất kỳ cậu bé nào gần cô ấy đều sẽ mất hết tài năng, không bao giờ thành công. Bà thử nghĩ xem, có phải những cậu bé bên cạnh cô ấy, dù rất thông minh, nhưng kết quả thi cuối cùng đều không bằng cô ấy. Mẹ tôi nghe xong liền nghĩ đến anh trai tôi. Tôi và anh trai lớn lên cùng nhau. Kết quả tôi thi đậu vào đại học top đầu, còn anh trai thì thành tích ngày càng kém, thậm chí còn sa vào cờ bạc. Vì vậy, mẹ tôi cũng tin rằng tôi có mệnh khắc anh trai. Lời của thầy phong thủy vừa khớp với suy đoán của bà. Sắc mặt bà lập tức trở nên khó coi. Tôi mỉm cười an ủi, mẹ cứ nghe theo chị dâu đi. Diệu Tổ là thần đồng, nên áp dụng phương pháp giáo dục thiên tài. Tôi là đứa học vẹt, không cần tham gia nữa. Từ ngày hôm đó, mẹ tôi bắt đầu để Diệu Tổ tự do chơi dưới nhà. Diệu Tổ thường làm những động tác kỳ lạ, chẳng hạn như vẫy tay như cánh bướm. Đây là triệu chứng phổ biến ở trẻ tự kỷ. Cháu gần như luôn lặp lại hành động này. Mẹ tôi nhìn thấy thì rất đắc ý. Bà quay video và đăng vào nhóm gia đình. Thần đồng đúng là khác biệt so với trẻ bình thường. Tuy nhiên, khi bà đang vui vẻ, quay lại thì phát hiện Diệu Tổ đang ăn bánh quy. Bà lập tức xông lên gạt bánh ra. Ai cho cháu nội tôi ăn loại đồ ăn vặt này? Nếu có chuyện gì xảy ra, các người chịu trách nhiệm được không? Một người mẹ trông hơi ngại ngùng bước tới. Là tôi tự làm bánh quy cho con gái ăn, rồi nhờ bé chia sẻ cho các bạn nhỏ. Bà cứ yên tâm, nguyên liệu đều rất lành mạnh. Sao các người dám cho Diệu Tổ nhà tôi ăn thứ này? Bánh quy này không nhãn mác, cũng không có bảng thành phần. Đây rõ ràng là hàng ba không. Người mẹ còn định giải thích, nhưng mẹ tôi không thèm nghe. Bà ngồi xuống đất và gây rối. Giữa ban ngày ban mặt,
Có người đầu độc cháu tôi rồi. Các người phải bồi thường cho nhà tôi 3.000 tệ. Nếu không, tôi sẽ báo cảnh sát bắt các người đi tù. Mọi người xung quanh chứng kiến, lần lượt tụ tập lại. Họ quay video và đăng vào nhóm cư dân mạng. Tôi thấy mọi người trong nhóm bắt đầu bàn tán. Đây là người già nhà ai vậy? Nhìn giống kiểu cố tình đòi tiền. Đứa trẻ này trông cũng kỳ lạ. Nó thực sự bị đau bụng sao? Không phải đâu. Đứa trẻ này tôi biết mà. Từ nhỏ đã như vậy rồi, cha mẹ không đưa đi khám bệnh. Con nói nó là thần đồng. Ôi trời! Đây chẳng phải bà cụ đã cố tình gây sự với tôi tuần trước sao? Cuối cùng, mẹ tôi vẫn gọi cảnh sát. Khi cảnh sát đến, phát hiện đứa trẻ không có vấn đề gì. Hơi bất lực, người mẹ cũng lấy ra nguyên liệu làm bánh quy. Thưa cảnh sát, bánh này nhiều thế. Trẻ em ăn rồi đều không sao. Làm sao có thể có độc được? Tôi sẵn sàng chi tiền để đưa trẻ đi kiểm tra. Còn việc đòi bồi thường 3.000 tệ thì không hợp lý rồi. Cảnh sát cũng gật đầu. Quay sang mẹ tôi. Thưa cô, bà đứng dậy trước đi. Trước tiên hãy đưa trẻ đi kiểm tra đã. Nhưng mẹ tôi nghe không bồi thường. Càng làm loạn dữ dội hơn. Ôi trời, các người bắt nạt một bà lão. Thật là vô đạo đức. Lúc này, một chú chạy tới. Các người nhất định phải bồi thường cho bà ấy. Tuần trước bà ấy va chạm với xe tôi. Còn tống tiền tôi 5.000 tệ. Giờ lại ra ngoài lừa tiền nữa rồi. Mẹ tôi nghe xong giật mình. Cố gắng giả ngu. Anh nhận nhầm người rồi. Tôi không quen anh. Nhưng chú ấy trình chiếu đoạn phim từ camera hành trình. Rõ ràng trong đoạn phim, mẹ tôi cố tình ngã lên nắp capo của chú. Tiếp theo là tiếng mắng mỏ và màn gây rối. Cho đến khi nhận được 5.000 tệ mới chịu dừng. Camera hành trình này là con trai tôi lắp đặt. Lúc đó tôi không nghĩ nó sẽ quay được. May mắn là có bằng chứng. Có thể minh oan cho tôi rồi. Cảnh sát cảm ơn chú. Và quay sang mẹ tôi. Cô ạ, bà liên quan đến tống tiền. Xin mời bà đi cùng chúng tôi một chuyến. Thế là mẹ tôi bị tạm giữ. Trong thời gian này, chị dâu chăm sóc rượu tổ. Chị chỉ nấu món thịt đầy dầu mỡ. Không ăn móng giò thì cũng là thịt kho. Ăn vài bữa như vậy, rượu tổ bị nuôi béo ú. Ánh mắt càng trở nên đờ đẫn. Nhưng chị dâu lại rất hài lòng. Khoe khắp nơi. Xem con trai tôi trắng trẻo mũm mĩm chưa? Nhìn là biết phúc hậu. Nhưng tôi biết, nếu tiếp tục như vậy, rượu tổ không chỉ bị ảnh hưởng trí tuệ, mà sức khỏe cũng sẽ suy giảm. Biết rằng, vài hôm nay con gái của chị họ tổ chức tiệc đầy tháng. Chị dâu liền ôm rượu tổ đi ăn ké. Đúng lúc mấy hôm nay con gái của chị họ tổ chức tiệc đầy tháng. Chị dâu liền ôm rượu tổ đi ăn ké. Trên bàn ăn, bà còn thúc giục rượu tổ. Con trai, mau ăn thịt đi. Nhà mình đã lì xì 50 tệ rồi. Hôm nay phải ăn cho bọ mới được. Thế nhưng, rượu tổ lại trèo lên bàn bằng chân trần. Vì khả năng phối hợp tứ chi rất kém, cậu bé vô tình đá đổ đĩa thức ăn xuống đất. Đĩa vỡ tan, chị họ và tất cả khách khứa đều bị thu hút bởi tiếng động. Mọi người ngạc nhiên nhìn cảnh tượng này. Chị dâu lại tự hào nói, con trai nhà tôi là thiên tài. Trẻ thông minh, càng hiếu động và hoạt bát. Người dẫn chương trình vội vàng hòa giải, các cháu nhỏ, hoạt bát một chút là bình thường. Đĩa vỡ cũng không sao. Là dấu hiệu bình an đấy, đừng để tiếng đĩa vỡ làm mọi người giật mình. Rượu tổ bắt đầu la hét không kiểm soát. Người thân thấy vậy, bắt đầu chỉ trỏ về phía rượu tổ. Lúc này, chị dâu cảm thấy mất mặt. Bà muốn bế rượu tổ xuống, nhưng rượu tổ đã bị bà nuôi quá nặng. Chị dâu không thể bế nổi, bà ngã xuống đất. Bà hoàn toàn mất mặt. Chỉ có thể chỉ tay vào chị họ trách móc, tất cả tại cô. Sinh con gái mà còn tổ chức tiệc đầy tháng làm gì? Còn làm con trai tôi sợ hãi nữa. Nhà cô phải bồi thường tiền thuốc men cho chúng tôi. Chị họ không muốn làm khó dễ trong bữa tiệc đầy tháng. Liền bảo người đưa chị dâu và rượu tổ đến bệnh viện. Tôi và anh trai cũng vội vàng chạy tới. Đến bệnh viện, người kiểm tra rượu tổ chính là phó viện trưởng trường tôi. Viện trưởng nghiêm túc nói với chị dâu, đứa trẻ này 7 tuổi, vẫn chưa thể nói thành câu hoàn chỉnh. Hành sáu cử chỉ cứng nhắc và đơn điệu. Có thể chẩn đoán cậu bé mắc chứng tự kỷ. Gia đình nên cho cậu bé đến trường đặc biệt để điều trị sớm. Anh trai tức giận tát chị dâu, tất cả tại cô uống rượu khi mang thai, làm rượu tổ mắc chứng tự kỷ. Chị dâu cũng phản ứng lại. Rõ ràng là tại anh suốt ngày hút thuốc, làm rượu tổ bị biến đổi gen. Họ cãi nhau dữ dội. Sau đó, họ quay sang đổ lỗi cho bác sĩ. Chắc chắn là bệnh viện các người muốn kiếm tiền. Cô y nói rượu tổ bị bệnh. Tố cáo các bác sĩ vô lương tâm như thế này. Viện trưởng lo lắng xảy ra xung đột y tế, liền gọi bảo vệ đuổi họ ra ngoài. Vài năm sau, rượu tổ tốt nghiệp tiểu học,
Anh trai tôi dùng hết số tiền tiết kiệm, dùng mối quan hệ để đưa cậu bé vào một trường thành tích của cậu quá kém. Thường xuyên cởi quần trong lớp và nhổ nước bọt lung tung. Giáo viên nhẹ nhàng đề nghị cho Diệu Tổ nghỉ học, nhưng bị chị dâu mắng té tát. Từ đó trở đi, không còn giáo viên nào quản Diệu Tổ nữa. Thành tích của cậu bé càng ngày càng tệ. Sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở, không có trường trung học phổ thông giáo viên gợi ý cho cậu vào trường đặc biệt. Nhưng chị dâu mắng người ta không có mắt, dám coi thường con trai thiên tài của bà. Lúc này, mẹ tôi lại muốn tôi dạy kèm Diệu Tổ. Tôi từ chối lần nữa. Mẹ ơi, con chỉ thi đậu đại học Tắp Đầu thôi. Lại không thi được đại học Thanh Hoa. Con ngu thế này sẽ chỉ làm hỏng Diệu Tổ thôi. Chị dâu cũng tỏ vẻ khinh thường. Tôi còn chẳng thèm đại học Tắp Đầu ấy. Tôi sẽ tự dạy Diệu Tổ. Chắc chắn cậu bé sẽ thi đậu đại học Thanh Hoa. Tôi cười thầm, thực sự tò mò. Diệu Tổ có thể thi được bao nhiêu điểm đây? Chắc thi được 0 điểm quá.